Xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn là cách ướp thịt để nướng nè. Thì trong video này mình sẽ chia sẻ với các bạn hai cái bí quyết. Thứ nhất là cách ướp thịt không cần chờ đợi lâu mà thịt nhanh ngấm. Và thứ hai là cái ướp thịt để dành cho các bạn mà bán cơm tấm nha. Thì Phượng mời các bạn cùng làm với Phượng nè. Thì mình chia sẻ với các bạn là cái cách ướp thịt bóng mềm và không bị khô, và thịt có màu đỏ đẹp ha. Thì đây mình chuẩn bị 1 kg thịt. Thì với cái cách làm này của mình thì các bạn dùng 1 kg, 1 kg 2 thịt đều được. Một ít cam nè, sả, hành, tỏi ha, và một số gia vị thông thường trong nhà bếp. Để thịt mình nướng được ngon hơn thì các anh chị mà sử dụng sườn cốt lết đó thì chọn những cái miếng sườn mà nó có nhiều gân mỡ ha. Có mỡ có thịt thì khi mình nướng lên rất là ngon, không bị khô. Này, đây sườn cốt lết. Ngoài ra thì các anh chị sử dụng cái thịt nạc dăm để nướng ăn hàng ngày cũng rất là ngon, vừa có mỡ vừa có thịt như vậy. Hoặc là bán cơm tấm để ngon hơn thì các anh chị sử dụng sườn mỡ hoặc là sườn cộng ha. Thì thông thường để làm mềm thịt thì người ta sử dụng baking soda để ngâm vào trong thịt, hoặc một số cái bột làm mềm khác. Thì để làm ăn thì các anh chị không cần ngâm baking soda ha. Thì đây em sẽ chia sẻ cách làm mềm thịt bằng muối. Đây mình dùng 2 muỗng canh muối nè, và mình cho nước vào ngập mặt thịt. Và để thịt được mềm hơn thì các anh chị cho nước này là nước mưa đó, sử dụng cái nước mưa thì thịt sẽ mềm hơn ha. Ngày trước thì cái thịt nó sạch thì các anh chị chỉ cần rửa sơ qua thôi, nhưng bây giờ các anh chị rửa xong rồi, rửa sạch xong rồi, các anh chị nhớ ngâm với nước muối khoảng 10 phút giùm em để cho nó sạch ha, và nó hết tanh nữa. Thịt sau khi mình ngâm 10 phút rồi đó thì bắt đầu cái thịt nó trắng hơn và nó ra máu tanh nè. Đó, các anh chị nhìn vào trong nước nè, nó đỏ này ha, nó rất là tanh luôn đó. Rồi bây giờ mình vớt ra, mình để ráo rồi mình ướp thịt luôn nha, không cần rửa lại. Thịt mình để ráo nước rồi thì bây giờ mình dằn thịt cho thịt nó mềm hơn ha. Mình dằn bằng sống dao thì mình dằn nhẹ nhẹ thôi nha. Sau khi đập xong thì mình cắt 2 cái lần trên cái miếng sườn cốt lết này, cắt trên đứt cái gân để sau khi mình nướng nó không có bị gút thịt đó. Còn thịt nạc dăm hay là sườn mỡ thì các anh chị cũng dằn ra ha. Nạc dăm thì các anh chị lấy cái kéo nhấp mấy cái gân trắng nè, nhìn kỹ thì có cái lần trắng trắng của cái gân đó, các anh chị nhấp đứt cái gân giùm em vài lần là được rồi. Nó đứt gân như vậy là được ha. Rồi mình dùng một ít tỏi, một ít hành. Thì cái lượng hành gấp đôi cái lượng tỏi nha, thì mình dùng nhiều thì nó thơm hơn. Thì cái cách làm này của mình thì mình không có xay ra, vì nếu mà mình xay ra thì mình ăn không hết cái thịt nướng đó, mình để dành lại ram á thì nó sẽ bị khét. Các anh chị đập dập dùm em là được ha, để khi mình ram hay mình nướng đều được. Hành tỏi đã đập dập rồi thì mình cho vào trong thịt này luôn nha. Rồi mình dùng đây 1/4 quả cam nha, mình vắt vào trong này. Thì để ngon thơm hơn thì sau khi các anh chị cho nước sốt vào rồi, nước sốt đồ nướng vào rồi, thì các anh chị hãy cho nước cam vào sau cuối cùng. Nhưng mình hay quên đó, mình cho vào trong này luôn ha. Thì với cái cách làm quan trọng rồi, nhưng thứ tự ướp cũng quan trọng, cho ra cái món ăn sẽ thơm ngon hơn. Rồi bây giờ mình đi làm cái nước sốt ướp đồ nướng nha. Mình cho vào trong chảo 1 muỗng canh đường thốt nốt. Thì các anh chị không có đường thốt nốt thì dùng đường bình thường giùm em ha. Mình thấy đường nó tan ra rồi, mình dùng cái đũa hay gì đó mình trộn đều lên ha. Và trong lúc thắng cái nước đường này thì các anh chị mở lửa trung bình giùm em thôi. Mở lửa lớn quá thì nó thành nước màu luôn đó. Ở đây là mình thắng đường giống như mình thắng nước đường bánh lan vậy đó. Và khi quan sát vào trong chảo các anh chị thấy nó bốc khói á, và đường nó tan hết rồi,
thì mình cho 3 muỗng canh nước vào ha. Cái nước đường này á, một lát nữa mình cho vào ướp thịt đó, thì cái thịt mình sẽ đỏ đẹp hơn và bóng mướt hơn đó các anh chị. Đường nó đã tan ra hết rồi nè, đó nó như vậy nè, tan ra hết rồi. Các anh chị tắt bếp luôn đi nha, đừng có mở bếp nữa ha. Đó, lúc này các anh chị thấy đỏ đẹp như nè, y như cái nước đường bánh lan như, nó thơm lắm luôn á. Rồi mình để tạm xuống cái bếp này nha. Bây giờ mình nêm gia vị nè, thì mình dùng đây 1/4 muỗng cà phê ngũ vị hương, và thêm nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng canh hạt nêm. Mình dùng hạt nêm mình ướp thịt để thịt mình nó được mềm hơn. Và thêm nửa muỗng canh mạch nha. Các anh chị nào làm bán thì sử dụng mạch nha ha, để cho thịt mình bóng mướt hơn. Còn các anh chị làm ăn không có mạch nha thì cũng được, không có sao hết ha. Và thêm nửa muỗng canh dầu hào. Dầu hào sẽ giúp cho cái thịt của mình thơm hơn đó. Nửa muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước tương ha. Nước tương thì sẽ nhiều gấp đôi cái lượng nước mắm các anh chị nha. 1 muỗng canh mật ong. Các anh chị không có mật ong thì dùng thay thế bằng 1 muỗng cà phê đường. 1 muỗng canh sữa đặc, mình dùng sữa đặc cho cái thịt mình béo ngon. Và 1 muỗng canh dầu màu điều. Màu điều sẽ giúp cho cái thịt mình màu đỏ đẹp hơn. Và 4 muỗng canh dầu ăn hoặc là mỡ. Thì đây là cái dầu hôm trước mình làm cái món thịt rang xả ớt đó, là cái dầu xả tỏi ớt đó, rất là thơm luôn ha. Rồi bây giờ các anh chị khuấy cho nó đều ra, đừng có mở bếp nha. Đó, mình khuấy đều thật đều ra rồi, các anh chị ngửi thử cái mùi rất là thơm luôn. Chưa ướp chưa gì hết mà nghe mùi thơm của nước sốt rồi đó. Rồi lúc này các anh chị nếm lại thử cái nước sốt này. Các anh chị điều chỉnh lại theo cái khẩu vị của từng gia đình một. Thì ở đây em nêm cái nước sốt này là nêm theo cái khẩu vị của người miền Nam. Đó, em thấy nó mặn ngọt vừa rồi và rất là thơm. Các anh chị có thể điều chỉnh lại theo khẩu vị từng vùng miền một ha. Nó vừa ăn rồi thì khi các anh chị ướp vào trong thịt thì tất nhiên nó cũng vừa ăn như vậy luôn ha. Các anh chị cho hết vào trong cái thịt này luôn để ướp. Đây là cái bí quyết mà giúp thịt nhanh ngấm hơn đó. Cái nước sốt ướp đồ nướng nó còn hơi ấm nhẹ cỡ như ấm thua nước uống một tí, hoặc như nước uống đó ha. Thì mình ướp vào thịt nó sẽ nhanh ngấm và nó rút hết cái nước sốt này vào trong thịt luôn. Đó, đây các anh chị thấy nè, khi mình bóp đều lên và cái nước nãy rất là nhiều luôn ha, bây giờ nó rút hết vào trong thịt luôn, chỉ còn lại một ít xíu dầu thôi. Rất là nhanh ngấm luôn. Các anh chị nào gấp ăn thì đem nướng luôn, còn không gấp ăn thì ướp 30 phút dùm em. Và có thời gian thì ướp 2 tiếng, và nhớ ướp 2 tiếng thì nhớ bảo quản trong tủ mát nha. Thịt mình đã ướp được 30 phút rồi nè, bây giờ mình đi nướng luôn ha. Thì các anh chị nào không có điều kiện nướng thì các anh chị ram giùm em. Ram nên cũng rất là thơm ngon nha. Các anh chị cho vào trong một ít dầu vào trong chảo rồi cho thịt vào, rồi các anh chị đậy nắp lại khoảng 10 phút hay mở nắp ra luôn ha. Thì trong lúc ram thì các anh chị cho hết cái sả hành vào trong cái chảo luôn để cho thịt mình thơm hơn ha. Thì khi nướng thì mình nên quét dầu vào trên cái vỉ để khi mình rửa nó dễ dàng hơn. Than thì mình đốt cho nó cháy gần tàn đi rồi mình hãy nướng để nó không bị áp lửa ha.
Và nướng thịt này á thì các anh chị để ý mình chở liên tục ha, nó xém vàng là mình chở, xém vàng là mình chở nha. Đó, nhưng chị nhìn nè, cái thịt nó bóng mướt và nó không có bị khô, và đặc biệt là nó có màu đỏ rất là đẹp luôn. Cái cách nướng này màu rất là đỏ. Và khi mình nướng nó hơi vàng vàng thì mình quét cái nước ướp lên ha. Thì cái nước ướp lúc này là chỉ còn lại cái phần dầu một ít đó. Mình cũng quét lên để cho cái thịt mình nó bóng mướt hơn và nó lên màu đỏ đẹp hơn đó. Mình quét cái nước ướp này lên rồi mình nướng. Chỉ cần mình nướng cho nó ráo cái nước ướp này nữa là được. Thịt nãy giờ mình nướng cho nó ráo cái nước ướp lại nè, bắt đầu nó đỏ hơn, nó rất là đẹp luôn. Anh chị ở đây lúc này rất là thơm luôn ha. Sườn mình nướng nó đỏ nó đẹp như vậy là nó cũng đã chín rồi đó. Theo giờ mình gấp ra nha, mình cắt cho các bạn thấy nè. Anh này các bạn, cái miếng sườn cốt lết thường các bạn nướng rất là khô luôn ha, bị khô lắm. Nhưng các bạn áp dụng cái cách làm súp ướp đồ nướng của mình, các anh chị sẽ thấy thịt rất là mềm mại luôn. Và nó đặc biệt hơn là màu nó rất là đỏ và nó bóng mướt luôn. Nè, mình cắt xong mà. Đó, các anh chị nhìn thấy thèm ghê chưa? Các anh chị mà bán cơm tấm đó, bán cơm tấm mà giá cao đó, cao cấp đó, thì các anh chị dùng sườn mỡ cũng như sườn cộng ha. Còn bán bình thường cái gì dùng sườn cốt lết thôi. Thì cái cách ướp thịt nướng cũng rất là quan trọng để cho cái món ăn mình thơm ngon hơn. Nhưng cái nước mắm cũng đóng vai trò góp phần cho cái món ăn mình nó ngon hơn. Thì hôm trước mình đã chia sẻ cho các bạn cách làm nước mắm sánh kẹo bằng khóm rồi. Thì ngoài ra mình cũng học được một cái cách làm nước mắm sánh kẹo mà ngọt thanh hơn đó. Thì các anh chị nào quan tâm thì để lại bình luận bên dưới video này nha. Cái sườn nướng này đầu tiên mình chưa ăn là mình đã thấy thơm, rất là thơm luôn ha các anh chị. Và mình ăn cảm giác nó mềm ngọt, ngọt vừa phải, mặn ngọt rất là vừa ăn luôn. Đó là mình nếm theo cái khẩu vị miền Nam của mình. Các anh chị ở vùng miền khác thì có thể điều chỉnh lại theo khẩu vị của các anh chị nha. Đó, như vậy là mình đã chia sẻ xong cái cách ướp sườn nướng cơm tấm bóng mềm không bị khô và có màu đỏ rất là đẹp luôn. Các anh chị nhớ làm thử và để lại bình luận bên dưới video này nha. Và anh chị nào quan tâm về cách làm nước mắm sánh kẹo khác hơn video lần trước em đã chia sẻ thì cũng để lại bình luận bên dưới video này cho em biết, để em biết các anh chị có quan tâm hay không. Nếu anh chị quan tâm thì em sẽ chia sẻ luôn một cách làm nước mắm mới nữa ha. Như vậy là mình cũng chia sẻ xong cách ướp sườn nướng cơm tấm rồi. Thì để xem thêm nhiều món ngon hơn, hấp dẫn hơn thì các anh chị hãy nhấn nút bên dưới video này nha. Thì để khi mình đăng video mới thì các anh chị là người đầu tiên nhận được thông báo đó. Và mình cũng xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau nha.